Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, sau khi tiêu diệt được Tước Vô Khuyết, Mục Vân cùng Bạch cô nương tiếp tục đi ra chỗ Cửu Xích Viêm và Chu Tử Kiện tìm bọn họ. Khi thấy có âm thanh vang lên từ đằng kia, hai người Mục Vân mới đi ra và thấy có Chu Đào và cả Tinh Tử Hàng, hắn cũng nhận ra Mục Vân của năm đó. Trong lúc bọn họ đang nói chuyện thì Chu Đào đột nhiên quát lớn, đủ rồi, bây giờ không phải là lúc để các ngươi nói mấy chuyện này. Ta mặc kệ Mục Vân là ai, Tinh Tử Hàng ngươi hãy giao nhuyễn giáp ra đây. Tinh Tử Hàng còn chưa kịp mở miệng đáp thì Mục Vân đã cười nói, Chu gia trong 3000 tiểu thế giới đúng là đệ nhất, nhưng so với Huyền Không Sơn thì rốt cuộc các ngươi cũng không sánh bằng, tại sao lại ngông cuồng như vậy? Nghe được lời này, Chu Đào cũng sốt ruột nói, lải nhải, ngươi là đệ tử của Thiên Kiếm Sơn phải không? Đúng là không biết tốt xấu, ngoài Cửu Xích Yến và Chu Tử Kiện thì những người khác đều là phế vật. Nhưng Mục Vân cũng chưa kịp phản ứng thì Bạch cô nương ở giữa đã bật cười và lên tiếng, đúng, ta là phế vật, vậy ngươi có thể làm gì được ta? Mục Vân thấy thế cũng bước lên và đem nhuyễn giáp kia cầm trong tay rồi nói, phế vật cũng có tôn nghiêm của nó, ta cũng như vậy, ngươi dám làm gì ta sao? Trong mắt Chu Đào lúc này bùng lên một ngọn lửa tức giận, hắn nói, không muốn sống thật rồi. Lời nói vừa dứt, Chu Đào liền tung ra một quyền trực tiếp hướng thẳng về Mục Vân. Chỉ là lúc này, Mục Vân đứng đấy không nhúc nhích và cũng không đánh lại đòn tấn công kia. Sau đó bỗng nhiên có một âm thanh ở đâu vang lên, Chu Đào. Lời nói vừa dứt thì có một bóng người phụ nữ xinh đẹp đi ra, ta để cho ngươi dừng tay. Chu Vũ Tình vừa bước ra một bước đi đến trước mặt Chu Đào, Mục Vân có chút kinh ngạc liền nói, Chu Vũ Tình, em gái của Chu Á Huy. Cô ta cũng lên tiếng trả lời, Mục Vân, đệ tử Thiên Kiếm Sơn, cận vệ của các chủ Bảo Linh Nhi ở Thiên Bảo Các, trên 72 hòn đảo ở Nam Vực, uy phong lẫm liệt, ai mới thật sự là ngươi? Mục Vân nghe được lời này, mỉm cười nói, đều là ta. Bởi hắn đã quyết định, khi đi ra khỏi di trì Cổ Long thì thân phận của hắn cũng không phải che giấu nữa. Chu Vũ Tình cũng nhìn Mục Vân và lạnh lùng nói, quả nhiên là ngươi, khó trách ngay cả bảo chủ cũng sẽ đích thân ra tay bảo vệ ngươi. Sau đó, Chu Vũ Tình gấp gáp nói, chúng ta đi, Chu Đào. Đây chính là chuyện rất mất mặt đối với bọn họ. Cô ta lại nói lần nữa, đi thôi, không nghe thấy ta nói sao? Chỉ là bọn họ có ý định rời đi, nhưng Mục Vân lại không để cho bọn họ đi và nói, chậm đã. Nghe được lời này, Chu Đào nhịn không được liền quát lên, tiểu tử ngươi còn muốn làm gì nữa? Ta mặc kệ ngươi là Mục Vân gì, đừng tưởng rằng có Thiên Bảo Các chống lưng là Chu gia ta sẽ sợ hãi. Lúc này, Mục Vân trên mặt lộ ra vẻ giễu cợt, cười nói, gấp gáp đi làm gì? Không phải ngươi vừa mới muốn đánh ta sao? Ta là người nghiêm túc hơn, cho nên ngươi có muốn đánh ta cũng không được. Chu Đào thấy thế liền hỏi, vậy ngươi muốn như thế nào? Thấy vậy, Mục Vân mỉm cười, giọng lạnh lùng hơn và nói, đơn giản thôi, tự đánh mình một cái. Dù là trước kia hay bây giờ, Mục Vân đều ghét nhất những kẻ ỷ lại vào thế lực dòng họ mà ức hiếp kẻ yếu, hắn phải trừng trị cho bằng được mới thôi. Nhưng Chu Đào nhìn Mục Vân như kiểu hắn nói đùa, cười nói, ta tự đánh mình một cái sao, đầu ngươi có vấn đề phải không? Trừ phi tiểu thi kêu ta đánh, chỉ bằng ngươi thì nghĩ gì vậy? Mục Vân lúc này càng được đà, cười lớn nói, ngươi nói đấy nhé, chỉ cần Chu Vũ Tình kêu ngươi đánh là ngươi sẽ đánh, phải không? Đến đây là hết tập 339 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.